Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hồng Vlog và mình là Văn Hồng Lazada. Và trong video ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ về một cái chủ đề liên quan đến làm YouTube. Mà rất nhiều người khi mà nói thật là chưa bắt tay vào làm thì sẽ đặt rất nhiều câu hỏi như là cái kênh mình muốn bật kiếm tiền trên YouTube như nào, nó có đơn giản không, và cái câu chuyện làm YouTube nó như thế nào, và mình sẽ chia sẻ trong video ngày hôm nay. Câu chuyện này bắt đầu từ khi có một bạn đã gửi cho mình một cái inbox, có gửi một câu hỏi là nhờ bật hộ kiếm tiền cái kênh như này. Đây, cái kênh này, kênh của bạn này, chúng ta cùng xem nhá. Bạn ấy nhờ bật hộ kiếm tiền kênh này và có gửi cho mình cả mật khẩu và nói chung là đủ các kiểu luôn, coi như là mình sẽ quản trị cái kênh này. Và trong video hôm nay thì chúng ta sẽ cùng phân tích. Bạn này thì bạn ấy chưa có kinh nghiệm làm YouTube nhưng mà rất muốn là tìm hiểu và thử làm. Và trong video này thì mình sẽ chia sẻ với kinh nghiệm mình có làm YouTube khá là lâu rồi, phải mấy năm. Đây, ví dụ kênh của bạn này. Kênh này hiện tại đang có là 861 người đăng ký. Mình chưa nói đến cái việc mà nhờ là bật kiếm tiền kênh này, nhưng mà chúng ta thử view qua nội dung của kênh này. Kênh là Nhạc Hải Đắm. Ok, kênh này thì cũng có vẻ là khá là được. Nội dung có hiện nội dung này, có cả cái này thì nó cũng tạo một sự thu hút rất là lớn. Và cái người đăng ký thì cũng không phải là ít, 861 người nó cũng là một cái gì đó rất là lớn, đúng không ạ? Mới tạo kênh mà có tận 800 người đăng ký là cũng rất là khiếp rồi. Bây giờ chúng ta hãy xem qua nội dung. Nội dung mình nhìn thấy đây thì kênh của bạn này làm về nhạc. Và đây, có đầu tiên là có bạn Tình ơi như bô, anh thanh niên Huy R này, anh thanh niên Hương Ly cover, Phạm Thảo cover, Hương Ly cover này. Và nhìn qua cái đống này thì mình biết rằng chắc chắn là re-up rồi. Re-up là một cái thuật ngữ mà chúng ta hiểu là sử dụng lại video của người khác. Chắc chắn cái video này thì của Hương Ly thì chắc chắn là của Hương Ly hát rồi. Và bạn nào làm YouTube thì chắc chắn cũng biết đến Hương Ly thuộc network là YouTube, một cái network chuyên về nhạc. Các bạn hiểu đơn giản là những kênh YouTube bé bé như này, họ nếu mà muốn quản lý về bản quyền họ sẽ join chung một cái gọi là network. Ở Việt Nam thì có khá nhiều network như Freedom này, Metube, VM1 ngày xưa cũng có, nhưng VM1 bây giờ sập rồi. Thì người ta sẽ bảo hộ cho các bạn nội dung. Và khi được bảo hộ nội dung này thì nếu các bạn khác, ví dụ như bạn Nhạc Hay Nắng này, bạn up lại video của Hương Ly chẳng hạn, thì chắc chắn rằng khi video của bạn lên view tức là lên trên khoảng 1000 view chẳng hạn, chắc chắn video này sẽ bị Metube đánh một gậy. Gọi theo đúng thuật ngữ của YouTube nó sẽ là một try. Và nếu chúng ta bị 3 cái try này thì kênh này sẽ bay luôn, rất khó để lấy lại được. Và trong video này thì mình cũng chia sẻ luôn là nếu với những em mới làm YouTube mà các bạn chọn làm nội dung là nhạc thì theo mình rằng không lên. Thứ nhất, nhạc là hiện nay thì rất khó để cho YouTube có thể phê duyệt cho các bạn kiếm tiền. Vì sao? Vì YouTube nó có ra một cái luật ngầm rồi, những video nhạc. Tất nhiên nhạc thì các bạn có cả hình ảnh, tức là chúng ta làm cả MV như kiểu ca sĩ thì không có gì để nói. Nhưng mà nếu các bạn chỉ làm nhạc không, như là kiểu nhạc non-stop hay là nhạc easy chẳng hạn, hay là một số bạn có thể nó khôn ngoan hơn là chúng ta sử dụng các nguồn free như là nhạc NCS hay là No Copyright Vlog chẳng hạn, thì rất khó để có thể bật được kiếm tiền. Chúng ta sẽ phải chờ từ 3 tháng, 6 tháng, 1 năm, có khi chờ mãi mãi mà chưa bao giờ phê duyệt kiếm tiền. Vì vậy, để làm nhạc thì không nên. Trừ khi các bạn có những cái điểm mạnh như là chúng ta có thể thổi sáo được này, chúng ta có thể đánh được piano, chúng ta có thể producer, tức là sản xuất âm nhạc được, tức là các bạn quay lại quá trình các bạn sản xuất âm nhạc thì nó lại khác. Còn nếu mà chỉ làm nhạc có nhạc không, rồi chúng ta làm các hiệu ứng về wave, có hiệu ứng sóng này, và như bạn này thì bạn nên như re-up lại của người khác, hoặc là làm thành những cái tổng hợp như này, thì theo mình rằng không nên. Rất khó để bật được kiếm tiền. Và nếu các bạn đã được bật kiếm tiền rồi thì rất có khả năng các bạn sẽ bị reset kiếm tiền. Đó là cái ấy. Và bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại cái chủ đề ngày hôm nay là bạn ấy nhờ bật hộ kiếm tiền cái này, thì mình cũng sẽ chia sẻ luôn. Bây giờ chúng ta thử đăng nhập cái kênh này nhá. Rồi, như vậy đây thì mình đã đăng nhập được cái
kênh của bạn vừa rồi, kênh gì nhỉ, nhạc hay lắm đúng không? Rồi, và bạn này bạn nhờ bật kiếm tiền. Rồi mình cũng sẽ thử bật kiếm tiền xem kênh này xem có bật được không nha các bạn. Rồi các bạn vào cho mình phần kênh của bạn này. Rồi chúng ta vào tùy chỉnh kênh này. Đó. Mình sẽ tách lại một chút nha. Đây, chúng ta chọn YouTuber Studio. Rồi. Ngày xưa thì nó sử dụng cái Studio là bản khác, bản classic cũ. Bây giờ nó sử dụng bản mới thì mình cũng gặp khá nhiều khó khăn để mà sử dụng được cái công cụ mới này. Và mình sẽ chuyển về cái Crystal cũ này, Crystal Studio cũ nha. Tại vì một số cái hướng dẫn mà các bạn có thể tham khảo trên mạng thì đa số là người ta hướng dẫn trên bản cũ. Đó. Đây này. Và muốn bật kiếm tiền thì đơn giản thôi, các bạn vào kênh này. Rồi. Đây. Rồi các bạn hãy nhìn phần này. Chúng ta sẽ thấy rằng nó sẽ có phần là trạng thái bản quyền này. Và cái phần mà kiếm tiền ở đây. Thì nếu kênh bạn bật được kiếm tiền hoặc là đủ điều kiện bật kiếm tiền thì cái phần kiếm tiền này nó sẽ kích hoạt. Đó. Ví dụ đây như kênh của mình. Ví dụ đây là cái kênh của mình là kênh Văn Hóng Lazada này, kênh này đã bật được kiếm tiền rồi. Thì các bạn sau khi mà kích hoạt cái phần mục đã kiếm tiền lên thì cái này coi như là chúng ta đã thể kiếm được tiền trên YouTube rồi. Và quay trở lại với kênh của bạn Nhạc Hay Đắm này thì chúng ta thử xem bật kiếm tiền được không nhá. Đây. Chúng ta sẽ kích vào phần bật này. Rồi. YouTube nó sẽ ra một cái bảng. Mình sẽ cho to phần này cho anh em dễ nhìn nhá. Rồi, như vậy để có thể bật được kiếm tiền YouTube thì chúng ta sẽ có hai nguyên tắc. Đây. Thứ nhất là nếu các bạn đã đủ 1.000 lượt đăng ký. Và thứ hai là các bạn phải có khoảng là 4.000 giờ xem. Bạn này thì bạn đã có 4.785 giờ xem rồi. Nhưng mà hiện tại kênh của bạn này không thể bật được kiếm tiền. Tại vì sao? Tại vì chúng ta chưa đủ 1.000 lượt đăng ký. Nên cái mục mà để đăng ký kiếm tiền ở trên này không thể bật được. Nên là cái trường hợp này của bạn này thì mình sẽ không hỗ trợ được. Nói chung không làm gì được. Bây giờ chỉ có thể trông mong cái lượt đăng ký nó nhiều lên. Vậy muốn có cái lượt đăng ký nhiều lên thì phải làm như nào? Chúng ta sẽ phải chịu khó up video nhiều hơn, tương tác nhiều hơn, trả lời khán giả nhiều hơn. Tốt nhất là làm nhiều video lên, chỉ có cách thế thôi, cũng chả có gì. Có rất nhiều anh em sẽ bị rất nhiều các cái chiêu trò lừa như là mua sub, mua thời gian thực. Cái đó thì mình cũng không thể trả lời với các bạn được là nó có bị lừa đảo hay không. Nhưng mà thực ra thì YouTube nó sẽ duyệt cũng khá là củ chuối. Kể cả các bạn có thể được 1.000 lượt đăng ký, 2.000 lượt đăng ký hoặc 5.000 lượt đăng ký chẳng hạn, thì cái thời gian mà khi chúng ta đấn đăng ký ở đây cũng sẽ rất là lâu. Mình thấy như là trong năm 2019 cái việc đăng ký YouTube nó rất là khó khăn luôn. Ngay cả đến những kênh lớn rất nổi tiếng như là bà Tân Vlog chẳng hạn. Các bạn thấy rằng bà Tân Vlog cũng mất đến gần nửa năm mới đăng ký được. Mà trong khi đó kênh của bà Tân Vlog các bạn biết rằng số sub nó như nào không? 2 triệu lượt sub. 2 triệu lượt sub rồi vẫn chưa bật được kiếm tiền. Mất đến 3 đến 4 tháng mới được. Đó. Chính vì vậy là quay trở lại với câu chuyện ngày hôm nay, đó chính là bật kiếm tiền YouTube. Thì cái điều kiện cần các bạn đó chính là chúng ta sẽ phải ít nhất được 1.000 lượt đăng ký này và 4.000 giờ xem. Và mình cũng đã chia sẻ luôn các cách các bạn có thể đạt được cái đó. Đó chính là chúng ta phải làm nhiều video lên. Sẽ có rất nhiều người đặt câu hỏi là làm sao để có được 1.000 lượt đăng ký nhanh. Này rất là khó này. Thứ nhất là về nội dung. Nội dung nếu các bạn độc lạ hay sáng tạo thì chắc chắn là 1.000 lượt đăng ký nó quá đơn giản rồi. Tuy nhiên thì không phải ai cũng nhận mình là giỏi, có thể sáng tạo rồi thế nọ thế kia. Và là những người nổi tiếng sẵn rồi họ làm YouTube thì quá là dễ luôn. Như các ca sĩ họ có thành danh rồi, bây giờ họ ra lập một kênh thì còn đăng một cái bài post trên fanpage là các bạn ơi đăng ký giúp mình có 1.000 sub. Cái là chưa vòng 2-3 phút là các ông đã có 1.000 sub rồi. Nhưng để được một kiếm tiền thì kể cả ca sĩ hay cũng phải mất một cái thời gian các bạn. Trừ khi các bạn làm các cao lớn ấy, thì mình có thể liên hệ với các agency của YouTube
và xin được cái dấu tích của YouTube rất là đơn giản luôn. Cái này thì có rất nhiều công ty truyền thông có hỗ trợ cái này, nhưng mà đối với người làm cá nhân thì rất là khó luôn. Rồi, mình sẽ chia sẻ luôn các bạn một cái mẹo để có 1000 lượt đăng ký. Thì các bạn thấy rằng ở Việt Nam người ta rất hâm mộ bóng đá đúng không? Thì mình thấy rằng có một cái thủ thuật mà rất nhiều anh em sử dụng, đó chính là để câu cái lượt sub này chúng ta sẽ sử dụng phương pháp khá của chuối, đó chính là livestream lậu. Các bạn có thể tạo một cái kênh mới này, chúng ta sẽ bật được cái tính năng phát trực tiếp. Các bạn hãy click một cái livestream. Tất nhiên cái này là vi phạm bản quyền nha các bạn, cái này mình không khuyến cáo, nhưng mà đây là một cái mẹo thôi, nó cũng là một cái tip. Rồi các bạn hãy livestream một cái trận đá bóng chẳng hạn. Khi nào các bạn đủ 1000 sub, các bạn hãy tắt cái livestream đó đi, tắt ngay. Tại vì đằng vào các bạn livestream lâu thì các bạn sub nhiều nó cũng chả điểm gì cả. Quan trọng chúng ta được ngưỡng là 1000 sub này, coi như là chúng ta đã có điều kiện cần rồi. Và để tránh bị đánh gậy bản quyền thì tốt nhất là chúng ta đủ sub, chúng ta tắt luôn, xóa luôn cái đoạn livestream đó. Và như vậy các bạn đã có 1000 sub rồi. Và đây là một cái mẹo mà rất nhiều anh em bán kênh hay thường làm để kiếm lượt subscribe. Còn cái giờ xem này thì bắt buộc các bạn phải có nội dung nha, bắt buộc phải có nội dung thực nha. Cũng khá nhiều anh em chơi một cái tip rất là liều là chúng ta đăng phim, đăng những cái phim mà nó kiểu rất khó bắt bản quyền, như là các cái show truyền hình này, hay là các cái gọi là cái phim nó phải sốc độc lạ nhưng mà nó không vi phạm chính sách của YouTube, thì khả năng được giờ xem thì cũng được. Và sau khi đủ giờ xem các bạn có thể xóa video đi, nó cũng là một cái mẹo. Hoặc là tốt nhất như mình thì các bạn có thể làm các bạn làm nhiều nội dung lên, hoặc là ở thời gian đầu các bạn chịu khó đăng video bừa lên các bạn, mình có thể search những cái video trên Facebook này, hoặc là chịu khó là chúng ta tránh up video từ YouTube vào các bạn nhé. Tại vì YouTube vào thì mỗi video của trên YouTube nó sẽ có một cái ID riêng, và chúng ta có thể sử dụng lại nội dung từ các nguồn video như là Vimeo này, một số các cái trang của Weibo, TikTok này, nó khá nhiều, Instagram này, rồi Facebook, rồi Yahoo, nó rất nhiều mạng xã hội mình có thể lấy video. Hoặc là cũng nhiều anh em còn liều hơn là lấy luôn cắt từ VTV Go up lên, thực ra để đủ cho xem thôi. Và sau khi các bạn đã đủ hai cái điều kiện này rồi thì chúng ta sẽ mất một khoảng thời gian để YouTube xét duyệt khá là lâu đấy các bạn. Cái đăng ký này thì cái này thì dễ này, nhưng mà để cái thời gian YouTube nó duyệt thì khá là hên xui các bạn. Thường là theo đúng quy tắc là chúng ta sẽ mất từ 1 tháng 30 ngày, nhưng mà thực ra mình thấy là cũng phải 6 tháng rồi, bây giờ không biết thời gian thế nào đó. Rồi như vậy mình đã chia sẻ các bạn về cái gọi là bật kiếm tiền YouTube. Và quay trở lại với cái phần tổng quan kênh này thì mình cũng đã chia sẻ các bạn về cái nội dung. Tốt nhất là chúng ta nên tránh những cái làm video về nhạc như này. Và thứ hai nữa, mình có thể sử dụng làm các cái video về game, về vlog, livestream, nói chung rất nhiều nội dung để các bạn có thể sáng tạo, làm tin tức. Các bạn hát được nhưng mà hát không có nhạc, diễn hài, tấu hài, rồi bốc phép trên raw reaction, nói chung nó rất nhiều mảng video các bạn có thể làm luôn, hướng dẫn rồi review các thứ. Rồi ok, đây bạn này còn bị một gậy cộng đồng như này đó, có bị một gậy như đây này, đại dịch cúm flu này, ui dồi ôi, bị một gậy vào ngày 31 tháng 1 nữa đó. Nếu có một cái này nữa mình cũng chia sẻ với các bạn là nếu các bạn bị một gậy thì việc bật kiếm tiền nó sẽ trở nên khó khăn lên gấp 2, gấp 3 lần nhá. Đó, thường là anh em re-up sẽ rất dễ bị cái này. Đó, bị một gậy nữa khả năng bật kiếm tiền hầu như là không có luôn. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video ngày hôm nay. Và nếu thấy video hay và hữu ích thì các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Và có những gì chia sẻ khác thì các bạn có thể muốn đặt câu hỏi thì các bạn đặt câu hỏi bên dưới, mình sẽ chia sẻ ở những video tiếp theo nha.